nay thì tôi rất là thích cái hôm nay vì là diễn tả đúng những gì là đang diễn ra trong những cái ingot sử. When we speak about emax, or ingots, or blocks, whatever, Khi mà nói về emax, cái thỏi sử emax hoặc là cái khối sử emax, then we never speak about transparent. đấy thì người ta chưa bao giờ nói về cái độ trong. We always speak about translucency. And translucency, it's not transparent. Cái độ thấu quang và cái độ trong thì đây là hai cái khái niệm hoàn toàn khác nhau. And as more milk I drop inside the glass, Thì càng nhiều cái giọt sữa mà mình đổ vào trong cái ly nước, as more opacious will be my glass of water. thì cái ly nước nó sẽ càng đục. And as more milk, as more light reflection Càng nhiều created. càng nhiều nước thì sẽ càng nhiều ánh sáng phản xạ lại. So that means here the light is going through, and here is the light is reflecting, and therefore it's turned white. Nghĩa là khi mà ánh sáng nó đi qua cái ly bên tay trái này thì ánh sáng nó sẽ đi xuyên qua luôn. Còn những cái ly mà càng về phía bên phải thì ánh sáng nó sẽ bị dội lại, phản xạ lại. Thì đó là lý do vì sao cái ly nhìn nó bị đục. And in all ceramic, you can create a bleach ingot, an opacious ingot, who is translucency Và đây là lý do and opacity. That's not working. do chúng ta không thể chế tạo được một cái ingot mà nó vừa trắng nhưng mà lại vừa trong. So if you want the bleach color, then you have to drop a little bit more milk inside. Otherwise, it's not bleach. It's not whitish. Nếu mà bạn muốn cái màu tẩy trắng á, thì chúng ta sẽ phải thêm nhiều sữa vào trong cái ly nước và chắc chắn là nó sẽ trở nên trắng và xong không thể trong. And if you understand this kind of slide, this kind of glasses level, then you understand the whole ceramic system. Nếu mà bạn hiểu được cái hình ảnh này, hiểu được cái độ trong của cái ly nước, những cái ly nước đó thì bạn sẽ hiểu được cái tính chất của vật liệu toàn sự. And the same with build up. Tương tự với sự đắp. So as thinner I build up, or less I build up, as more translucent you will get. Càng đắp sự ít, càng đắp mỏng bao nhiêu thì nó sẽ càng trong. Can we switch off the light, please? Tắt cái bật cái này. Thank you. Maybe you see it now better. I place here veneer on the ivoclavivadent bread, and you see in the middle of the veneer, the C or the L is coming into the material. Để một cái veneer lên trên cái chữ ivoclav. Mọi người có thể thấy là cái ở giữa cái veneer thì cái chữ C và chữ L này, nó ảnh lên. So we have, the material has the possibility to mask something, Thì vật liệu nó có khả năng che cái chữ kia, or to absorb the background into the material. và hấp thụ cái nền ở phía sau. And you know already, hopefully you know it. When I go very minimum or minimal, and you go very thin, thinner than 0.3 with the material, then it's turned automatically translucent, more translucent. Hy vọng là mọi người hiểu, tức là khi mình cho cái vật liệu nó càng mỏng, nó rất là mỏng, chẳng hạn như khoảng 0.3 thì nó sẽ trở nên trong. And this is exactly the problem. If you not respect the thicknesses or the wrong choosing of the ingot, Nếu chúng ta không tôn trọng cái độ dày của vật liệu hoặc là chúng ta chọn sai cái ingot, then you can be a loser or you can be a winner. chúng ta có thể trở thành người thất bại. And you are now in the lucky situation, you are sitting here now, so I will explain how to choose the correct ingot in each situation. Và hôm nay thì mọi người rất là may mắn khi mà ở đây, tại vì tôi sẽ giải thích cách để lựa
chọn điểm đó. Okay. So, what's the meaning about emax? Emax nghĩa là gì? What do you think? Mọi người nghĩ sao? Maximum? Second word? Enamel, maximum. Oh, that's also nice. I never heard this before. Chưa chưa nghe rất là hay. Other suggestion? Other ideas? Ai có ý khác nữa mà? Emax nghĩa là gì? Đó. Aesthetic. Oh yeah, that's a very good option. But it's also wrong. Rất là hay nhưng mà chưa chưa. It's so funny. I travel now since 5.5 years all over the world. And we speak about emax. But nobody knows what's really behind that word. It's so funny. Rất là buồn cười là tôi đã đi khắp thế giới khoảng nửa năm nay để giảng về emax, nhưng mà không ai hiểu emax, không ai biết emax nghĩa là gì. So, I say you the answer. Empress to the maximum. For those who don't know the story behind emax, just a quick repetition. Cho những người mà không có biết cái câu chuyện ở đằng sau về emax. Empress was the beginning of glass ceramic. Rất là bắt đầu cho cái sự thủy tinh. For 20 years ago, we developed a material, it's called Empress, who was a true revolution in the dental market. Cách đây còn 20 năm thì chúng tôi đã phát minh ra cái vật liệu Impress, đó là một cái cuộc cách mạng lớn trong vật liệu nha khoa. For 20 years ago, nobody has this technology developed. So Ivoclavivadent was the first company who developed Empress. Cách đây 20 năm thì chưa có công ty nào có cái sự phát triển như vậy. Và chúng Ivocla đã có cái sản phẩm phát triển. And after 13 years experience, we did some improvement. Và sau 13 năm phát triển thì tôi lại có cái giải pháp mới. I call this salt and pepper inside. Tiêu. And then we developed a system who called emax. Sau đó để phát triển hệ thống gọi là emax. And emax is not just a porcelain. Emax không chỉ là gồm sứ phụ, or the ingot, or the blocks, or the lithium disilicate. Không chỉ là ingot, không chỉ là block sứ, không chỉ là sứ lithium disilicate. Emax is a system, and the system who is working in the patient mouth. Emax là một hệ thống, đây là một hệ thống và hệ thống đó hoạt động trong miệng bệnh nhân. And important is that you know we have two markets or two different kind of products. One is the glass ceramic, and one is the oxide ceramic. Với chúng tôi có hai cái sản phẩm chính. Thứ nhất đó là sứ thủy tinh, và thứ hai là sứ oxy. And these two materials are from the chemistry and from the physical property totally different. Hai cái loại vật liệu này về mặt tính chất hóa học và về mặt cấu tạo thì hoàn toàn khác nhau. I call this always you can't compare apple with pears. Tức là chúng ta không thể nào so sánh táo với lại là dứa. But depends about the indication, we have it in the assortment. For different kind of indication and different kind of solutions. Sẽ có những cái chỉ định khác nhau và có những giải pháp khác nhau. And what is also unique, we have just one powder, one ceramic, and one shading system for each of the material. Chúng tôi một điểm đặc biệt nữa, chúng tôi có một hệ thống sứ phụ, một cái hệ thống so màu và cho những cái vật liệu trên. So you don't have to buy a system for each material, so you can use one porcelain, one shade system for three different kind of materials.
Bạn không cần phải mua quá nhiều mà chỉ cần mua một loại vật liệu cho toàn bộ hệ thống. Let's speak about the potential stumbling blocks. Stumbling blocks are some on the ways. Sometimes this can be a stumbling block. Oh. Đây là cái cản, vật cản khi mà đi đến cái vật liệu toàn sự. So what we have is we look and prevent stumbling blocks. Chúng ta phải vượt qua và chặn những cái hòn đá cản đường này. This is, for example, the ingot selection. It's a huge stumbling block to be successful. Và đây là một cái tiêu biểu, đó là việc lựa chọn ingot là một cái vật cản rất là lớn. And this can be also the equipment part. Giá thiết bị cũng là một cái cản trở. Furnace, for example, or press furnace. Cái lo nước như là cái lo ép sứ. And I recommend to our customer always look and go for courses before you start with the system. Chúng tôi luôn khuyến khích khách hàng là hãy tham dự những cái khóa học trước khi bắt đầu làm việc. Because I call this respect the system, because the system is tested. Before Ivo Club Ivaren produce or bring something on the market, we have it tested in our R&D department. Chúng tôi gọi đó là sự tôn trọng hệ thống, tại vì những cái hệ thống đều đã được kiểm tra, đều đã được tiến hành thử nghiệm ở trên phòng nghiên cứu và phát triển của công ty. Ivo Club Ivaren has more than 220 employees in the R&D. Chúng tôi có khoảng 200 nhân viên của bộ phận nghiên cứu và phát triển. It is the biggest R&D in the whole dental field. Đây là cái bộ phận nghiên cứu và phát triển lớn nhất trong ngành nhai. And these guys, they show us some guardrails next to the street. Những cái người này thì mang lại cho chúng tôi cái hàng rào bảo vệ trên cái con đường mình đi. Of course, we can drive a little bit on the left side and a little bit on the right side, but never too close to the guardrail. Chúng ta có thể lái ở bên trái cũng được, ở bên phải cũng được, nhưng mà đừng bao giờ lái quá gần cái hàng rào. If you don't set guardrails, then it's exactly happen what you see here on that picture. Mọi người không tôn trọng cái hàng rào thì nó sẽ giống như cái hình ảnh này. So people do not respect the system, so they go and drive left or right. Mọi người đã không có tôn trọng cái hệ thống, không tôn trọng cái con đường mà sẽ lại vòng vèo vào bên trái. So for example, we have also nice video tutorials. You can also have a look on the video tutorials. Đằng sau những cái hướng dẫn sử dụng như vậy thì chúng ta có thể xem những cái video hướng dẫn. And these are also available to watch. I know that not everyone likes to read, so you have now the chance to watch as well. Mọi người có thể đọc được, xem video ở hướng dẫn này. Và tôi biết là không phải ai cũng thích đọc, thì bây giờ chúng ta có thể xem. And when you have a look, what Ivo Club Ivaren is doing for you guys with instruction for use, video tutorials, etc., etc. That's a huge time and a huge amount of money to help you to go to a next step forward. Những cái việc mà ai Ivocla làm như là những cái hướng dẫn sử dụng những cái video này để giúp sử dụng, hỗ trợ sử dụng cái sản phẩm. The reason why Ivo Club Ivaren has so many products in this portfolio is not to make you more confusing. Do vì sao mà Ivocla lại có nhiều sản phẩm như cái hình này, không phải là để làm cho mọi người rối. The reason why is that we have different situation in the patient mouth. Do là vì chúng ta sẽ gặp rất là nhiều cái tình huống khác nhau trên miệng bệnh nhân. So we have to mask discoloration teeth. We have to mask thin veneers, strong discoloration, minimum prep, bridges, implants,
So many indications. Chúng ta phải che màu, rồi chúng ta phải làm cái veneer mỏng, chúng ta làm một phần trên implant, làm cầu răng, chúng ta gặp rất là nhiều tình huống ở bên ngoài. And every situation is unique. It's not like production that we can make 100 crown in the same way. Và Unfortunately. Những cái tình huống như vậy thì nó hoàn toàn là độc nhất. Nó không phải như là một cái sản phẩm chúng ta phát triển, không phải là chúng ta làm 100 cái răng sứ thì cái nào cũng như cái nào. So we have always to look what is the background, what is the pre-stage before we start to build up our tooth. Chúng ta phải biết được là cái mạo răng nào là cái tốt nhất trước khi mà bắt tay vào. I would like to say 2 or 3 things about chemistry before we go a step forward. Và tôi sẽ nói một hai điều về hóa học, về tính chất hóa học trước khi. All of these materials has different kind of strengths and indication. Tất cả các loại vật liệu này thì có cái độ bền khác nhau và cái chỉ định nó cũng khác nhau. So for example, feldspar has a strength of 90 megapascal. Chẳng hạn như là sứ phụ thì nó khoảng 90 megapascal. Then Empress has 185 megapascal. Còn vật liệu Empress thì nó khoảng 185 megapascal. Lithium disilicate has 500 megapascal. Lithium disilicate thì khoảng 500. And zirconium oxide, the second generation, has 120 megapascal. Và vật liệu zirconia thế hệ thứ hai thì nó khoảng 1.200 megapascal. And all these different kind of materials have, you can cement it adhesively or conventional. Và các loại vật liệu khác nhau này chúng ta có thể giảng hoặc là gắn theo truyền thống. And for example, you can make veneers with zirconium oxide because it's not etchable. Và như chúng ta không thể làm veneer với vật liệu zirconia được vì chúng ta không thể giảng được, không thể etching được. So the only all-rounder in this field is lithium disilicate. You can go with adhesively or you can go at conventional with cementation. Cái duy nhất ở trong cái này thì đó là vật liệu lithium disilicate, thì chúng ta vừa có thể giảng vừa có thể gắn xi măng như truyền thống. And what do you think? What's the strength of our natural enamel? Mọi người nghĩ sao về cái men răng tự nhiên? An idea? No idea. The enamel, what we have, the enamel is the incisal material. The color or structure. No, the strength of the material. The strength. Người nghĩ là cái độ cứng của cái men răng tự nhiên như là cỡ nào? Our natural enamel has a strength of 70 megapascal and is our hardest substance in the whole body. The hardest. Cái men răng thì là khoảng 70 megapascal, đó là vật liệu cứng nhất. And what you see here, we have in each material a harder strength value than our natural enamel. Mọi người có thể thấy là các loại vật liệu này đều cứng hơn men răng. For example, the strength of a material is important of the homogeneity of the material. So for example, when you mill and press emax or lithium disilicate, you have a clear like a diamond material in your crown. Thì mọi người có thể thấy là khi mà chúng ta làm một cái mạo, chẳng hạn như làm bằng mạo xử lý mắt thì nó giống như là So therefore, a strength of 500 megapascal. 500 megapascal. We have, and this is very important, especially for the clinical side, we have 10-year clinical evidence now. 10 years and more than 100 million restoration are in the patient mouth. Và đây là một cái vấn đề quan trọng về khía cạnh lâm sàng. Chúng tôi đã nghiên cứu cái vật liệu này được 10 năm, khoảng trên 100 triệu cái mạo sử trên toàn thế giới. No company
no dental company offer a scientific report who is such precise than this evidence or scientific report of ivoclavivadent. And this is unique in the dental field. And we give the guarantee that this material works in the patient mouth. Không còn một công ty nào trong ngành nha mà có một cái báo cáo khoa học mà có quy mô đến như vậy. Đây là một cái bằng chứng đảm bảo cho cái vật liệu này là một vật liệu tốt. So this system here, this works into it since 10 years. Này đã được nghiên cứu khoảng 10 năm. We go now back to the ingot selection. And the ingot selection, or the different kind of material, I try to explain it. Chúng ta sẽ quay lại về cái việc chọn miếng gốc. So the first what we have in this portfolio is called HO, high opacity. Cái đầu tiên đó là HO, tức là high opacity, tức là độ đục cao. This ingot is opaque like calc. It's opaque and mask all dyes. Đây là vật liệu có độ đục cao, có thể che màu được tất cả các cái cùi đá. I call this is my firefighter. When I have a fire, metal post, strong discoloration, I choose this one. Và đây là cái người lính cứu hỏa của mình, tức là khi mà có cháy thì anh ta sẽ sẵn sàng dập lửa. Chẳng hạn như những trường hợp mà rắn quá tối, nhiễm màu quá nhiều thì cái này có thể cháy được. Then, one of my favorite one, it's called MO1. Một cái ingot mà tôi cũng thích đó là MO. MO means medium opacity. MO là nghĩa là medium opacity, tức là độ đục vừa trung bình. For those who have no idea what is medium opacity, medium opacity has the same effect like deep dentin in the porcelain. Cho những bạn mà không có hiểu về cái chữ MO lắm thì cái MO nó còn bằng cái lớp ngà sâu của cái sư phụ. Ivoclavivadent is not producing opaque dentin. Ivoclavivadent make porcelain with deep dentin. Deep dentin is more whiter, more translucent. Ivocla thì không có sản xuất cái bột sữa opaque mà chỉ sản xuất cái bột sữa deep dentin, tức là nó trong hơn, tự nhiên hơn, nó thấu quang hơn so với cái bột sữa opaque. Then we have a new one. It's called IPS Multi. That's a ingot with two different kind of shades inside. Chúng ta có cái đó là IPS Multi, thì nó có hai cái. Then we have our best-selling product. It's called low translucency, LT. LT, có cái ingot LT thì nó có cái độ trong thấp. And LT has a dentin color. LT thì nó có màu ngà. It's similar to the dentin property what we have in our natural dentin body. Nó có cái tính chất tương tự như là ngà răng tự nhiên trong răng của chúng ta. Then our shemale, it's a mixture between HD and LT. So we have combined these two properties together and we created the incisal empty ingot. And this empty means medium translucent. Còn liệu MT thì nó trung hòa giữa hạt T và lên T thì nó ngã cái mức nga răng của việc. And nevertheless, or last but not least, we have the high translucent HD ingots who are enamel-like or incisal-like, and we have the impulse assortment with Opal effect 1 and 2. Sau cùng là chúng ta có cái ingot hạt T thì có độ trong cao, nó tương tự như men răng hoặc là cạnh cạnh. Và có cái ingot impulse, nó có opaque 2 và opaque 1. So this enamel material is for minimum invasive cases who are full monolithic, for example. Một liều có opaque, một liều men
cạnh cản cái này dùng cho những trường hợp mà xâm lấn tối thiểu. Then we can go conservative with the cutback technique, for example, with multi, LT and empty. Sau đó chúng ta có thể để những cái giải pháp bảo tồn, chẳng hạn như dùng ingot, multi, LT hoặc MT. And MO and HO are just for layering technique, copying and layering. Thì giữa thì chúng ta có thể thấy là có thể dùng với kỹ thuật cắt bách, còn cuối cùng á, là cái vật liệu MO và HO thì chỉ có thể dùng với lắp sừng thôi. Okay. And this concept here, MO, LT, empty, this concept, we took this now in the zirconium disc. Những cái khái niệm với MO, với HO thì có thể dùng cho cái vật liệu zirconia. So we have now in the assortment also an empty multi-disc, we have an empty disc, we have a low translucent disc, and we have an MO, medium opacity disc. Về vật liệu zirconia thì chúng tôi cũng có tương tự những cái những cái đĩa sứ như vậy, tức là MT là độ trong trung bình, rồi LT là độ trong thấp và MO là độ cản quang vừa. And everything in the product portfolio with the red color here. This is also in deep dentine, it's also in the ingots, in the blocks, everything is marked red. Với cái vật liệu MO thì là có đánh dấu màu đỏ, nga trong nó cũng là màu đỏ. Cái MO của ingot MO nó cũng là màu đỏ, chung một màu. And what is really nicely, in the end, and I have a look next to the shade guide, we are so close to the final shade by using conventional infiltration, milling and glazing, then you get for more or less the same result what you have in the shade guide. Cái kết quả sau cùng thì là có màu rất là giống so với cái số màu sau khi chúng ta cắt xong và bọng lên thì là hoàn toàn như vậy. So this new multi-disc has empty dentine material inside, 60%, then 10% of transition, layering, 10% again, and then 20% incisal. Vật liệu cái đĩa MT thì là có 60% là vật liệu nga sâu, còn 10% là vật liệu cạnh cản có trộn trong đó. So we took the knowledge of producing the multi-ingot, we took the knowledge and placed this now into a disc. So we tried to copy-paste this in pressing to the CAD/CAM system. Và chúng tôi sao chép những cái kiến thức nó có trong cái đĩa MT vào trong cái khối này. With the empty, we have infiltration solution, so you can mill full monolithic and place the color on your zirconium ingot, for example. You can infiltrate here the chroma, the color. You can infiltrate by a liquid into the crown. Chúng ta có thể ngậm cái vật liệu stemma này vào trong cái thỏi sứ. Or you can infiltrate advanced or basic infiltration. You have two solutions, two options. Depends what you want. We offer the products. Chúng ta có thể ngậm nâng ca chuyên sâu hơn, hoặc là chỉ đơn thuần là infiltration, tức là ngậm cái sứ stem vào trong cái thỏi zirconia. Important is for you to know, zirconia is not zirconia. We have different kind of zirconias on the market. Một điều quan trọng mà mọi người cần phải biết là cái zirconia thì đôi khi là không chỉ đơn giản chỉ là zirconia, mà là có nhiều cái loại zirconia khác nhau. So let me explain you quickly. That's a little bit more chemistry background information. So we have these three pentagonal phase, no copic phase, who gives us a strength of 120 megapascal.
Thứ nhất là cái zirconia tự nhiên, không có cái pha lập phương. And these particles here, they are really small and quite stronger, compact, more compact in the material. Những cái hạt cái đấy thì nó rất là nhỏ, nó có độ nén rất là cao, nên cái độ cực lớn hơn. And these little crystals or pigments, they reflect the light very strongly. Cái này thì nó có màu và nó phản xạ ánh sáng rất là mạnh. More stronger than, for example, an empty zirconium oxide. Please. Và với cái vật liệu empty. And you see, as more translucent a material is, as bigger will be the cone size. The cone size, the pigments, the tetragonal cubic face of the zirconium. Còn cái phá nó càng nhiều, cái phá lập phương thì nó càng thấu quang, nó càng ít phản xạ ánh sáng. And this chemistry is weaker than this one. So we have here 850 megapascal, and we have here 120 megapascal. Cái cấu tạo hóa học của bên phải ấy, thì nó có độ cứng khoảng 600 thôi, thấp hơn so với bên trái. So now we have to analyze now the zirconium crown in the patient mouth. Bây giờ ta sẽ phân tích cái mạo zirconia để mình nhận. Here the question is zirconia able to cover discoloration dyes? Zirconia thì nó có thể che được cái cùi răng mà bị nhiễm màu. With low and low translucent and medium translucent ingot, we did some tests. Với cái đĩa MT và LT ấy, thì chúng tôi có làm một số thử nghiệm. Yes, you can, but you have to be thick than 1 millimeter. Thì với MT và LT chúng ta xem như là có thể che được màu, nhưng mà nó phải cần độ dài khoảng 1 ly. Here you have to prepare the crown for 1 millimeter. Như vậy chúng ta cần phải mai cùi khoảng 1 ly. In the incisal range, when you have a look with low translucence, cannot be used as an anterior restoration for that area. Với cái vùng cạnh cẳng á, thì cái vật liệu LT nó không thể dùng được, phải lắp xứ. This will be too opaque, not living. Tại vì cái này nó quá đục. But here with empty, when you go into the incisal table, you have a very nice transition and nice translucency what you can get off the material. Với vật liệu MT thì chúng ta có thể có cái độ chuyển và có cái độ trong để làm cạnh cảnh. Also, we did some tests with pellets, and we grind it to 0.5 and one pellet with just 1 millimeter. Chúng ta thử những cái đĩa khác nhau, thì một cái này dày nửa ly, một cái 1 ly. And you see, with 0.5, the discoloration will be coming into the material automatically. Với cái đĩa mà nửa ly ấy, thì cái nhiễm màu nó tự động nó sẽ hẳn. So therefore, always keep in mind, it's all about thickness. Hãy luôn nhớ là tất cả chỉ là liên quan đến cái độ dày của vật liệu. And sometimes we are limited. Khi chúng ta có những cái giới hạn. I know, not every dentist prepare for 1 millimeter. Sometimes he cannot. Và đôi khi không phải là nha sĩ nào cũng mai cùi đủ 1 ly, và đôi khi chúng ta không thể làm được. But then it's important that you think with the common sense and you think about clearly what can I do in that situation? What can Roger recommend? Điều quan trọng là luôn nhớ là hãy luôn nghĩ là chúng ta có thể làm gì trong trường hợp này và chúng ta nên làm cái chỉ định nào. And which I think zirconia, the new generation of zirconia, you have now a solution who is acceptable in the patient mouth. Ngày nay thì cái zirconia thế hệ thứ hai ấy, thì có thể làm cái màu răng được chất cả bệnh nhân chấp nhận. This is not Photoshop, by the way. You see, it's still real.
không có Photoshop, nhìn lên tự nhiên. But my main message is to you, be open-minded. Of course, you can't compare lithium disilicate property, glass ceramic with oxide ceramic. Một cái thông điệp quan trọng cho tới mọi người để mọi người tức là hãy cởi mở một chút, hãy đi thọ, tức là But this is a Fiat solution. Remember, Fiat, Volkswagen, Mercedes, we have still solution for patient. chúng ta không thể so sánh cái vật liệu lithium disilicate với vật liệu oxit được, nhưng mà hãy nhớ đây là cái giải pháp Fiat, tức là cái giải pháp mà như lúc nãy tôi còn nói tới ba cái giải pháp Fiat, Volkswagen với lại Mercedes, thì cái này là một giải pháp có thể chấp nhận được trong miệng của mình. And this will be an additional indication for your client, for the dentist as well. Và nó giúp bổ sung thêm cái chỉ định cho chúng ta khi mà làm việc với nhà sĩ. Back to this slide. All ceramic, all option.